chút mọc mở. Anh em xin anh hãy đứng nơi nào cũng xong. Chút chừng chút mọc xanh lình, anh ta đứng một mình lại càng xinh. Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị, và xin chân thành cảm ơn những tình cảm, những bông hoa, những món quà mà quý vị khán giả trên bờ đã luôn luôn cổ vũ động viên cho những nghề nghiệp chị trong buổi sáng ngày hôm nay. Và một lần nữa cũng xin thay mặt năm nữ diễn viên những nghề nghiệp chị chân thành cảm ơn, và xin được kính chúc toàn thể quý khán giả cũng như gia đình sân bờ xuân năm mới sức khỏe, hạnh phúc, sở cầu ý, sở nguyện đồng tâm, đi từ về tốt, đi một về mười. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và kính thưa toàn thể quý vị, để quay trở lại với rất nhiều những lá thư yêu cầu của toàn thể quý khán giả đã dành tặng cho những nghề nghiệp chị dưới thuyền qua một bài hát được mang tên, một bài hát mang âm hưởng dân ca Quan Họ. Bài hát được mang tên Lời Thương Ta Ngỏ Cùng Nhau. Và sau đây trân trọng kính mời quý vị cùng đến một tiếng hát của anh hai chị bạn Quan Họ sẽ gửi tặng toàn thể quý vị khán giả trên bờ. Và những tràng pháo tay quý vị thật lớn hơn nữa được không ạ? Vâng, chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều.